Chuyến này về khỏi bạn bè gì nữa luôn. Đã nói trước là đổ xăng đi xe hết xăng rồi. Thế mà nó vẫn cố chấp không đổ, còn nói cứ tin tao đi yên tâm. Rồi là yên tâm giữ chưa, thà không biết trước thì đỡ tức. Biết rồi mà vẫn cố chấp không làm mới tức. Từ giờ mất niềm tin với thằng bạn này luôn.